Mến chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi tròn phối hai màu, có phần nắp và phần hông túi là những mũi hạt bắp rất xinh đó các bạn. Chiếc túi màu xanh thì các bạn đi phần quai luôn. Còn nếu các bạn thích cái quai gỗ thì chúng ta đi giống chiếc túi màu đỏ như thế này. Mình khỏi cần phải thao tác quai, chúng ta mua sẵn có cái quai như thế này và mình kết vào thôi. Xinh lắm nha các bạn. Để móc chiếc túi này thì các bạn cần chuẩn bị 2 cuộn sợi macrame hai màu khác nhau. Và các bạn cũng chuẩn bị khoảng 7 mét cước 1mm để chúng ta nẹp vào cho cái phần túi nó được cứng cáp ha. Bạn cũng chuẩn bị một cái khóa sập như thế này để mình làm cái nắp gài đó các bạn. Chúng ta tiến hành thao tác nha các bạn. Trước tiên thì các bạn tạo vòng tròn ma thuật. Mình đi màu xanh trước. Sau đó các bạn sẽ xen kẽ màu đen vào nha. Rồi, các bạn tạo vòng tròn ma thuật nè. Sau đó mình lên hai bính. 1, 2. Rồi các bạn sẽ đi 10 mũi nửa kép vào chung chân vào cái vòng tròn này các bạn. Các bạn quấn chỉ đâm kim vào vòng tròn nè, kéo lên. Trên kim có 3 sợi, các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Là các bạn được mũi nửa kép đầu tiên. Mũi nửa kép thứ hai. Mũi nửa kép thứ ba. Mũi nửa kép thứ tư. Mũi nửa kép thứ năm. Mũi nửa kép thứ sáu. Mũi nửa kép thứ bảy. Mũi nửa kép thứ 8. Mũi nửa kép thứ 9 và mũi nửa kép thứ 10. Rồi chúng ta đi vào vòng tròn này 10 mũi nửa kép ha. Nhưng mà các bạn lưu ý nè, bắt đầu mình đổi màu chỉ thì cái mũi nửa kép cuối cùng này nè, các bạn chỉ quấn chỉ kéo lên, trên kim có 3 sợi nè. Các bạn sẽ kéo cái sợi chỉ màu đen lên. Đây các bạn kéo qua. Rồi lúc này mình nắm cái đầu sợi chỉ màu xanh này, các bạn rút thật mạnh. Rồi các bạn sẽ gỡ kim ra ha. Mình kéo lên rồi mình gỡ kim ra. Các bạn sẽ đâm kim qua chân mũi đầu tiên này nè. Đây. Đây là chân mũi đầu tiên nè. Các bạn sẽ đâm kim từ ở mặt trái ra. Rồi các bạn kéo cái đầu sợi chỉ màu đen qua nè. Các bạn rút cho nó sát vào. Đây. Rồi các bạn kéo cái đầu của sợi chỉ màu đen ngược vào bên trong. Sau đó các bạn sẽ đâm kim từ ngoài vào. Kéo cái đầu sợi chỉ màu đen lên. Sau đó các bạn kéo qua. Và mình lên một bính nữa. Phần nối chỉ của mình là như vậy nha các bạn. Rồi, bây giờ mình sẽ lên vòng 2. Vòng 2 thì các bạn sẽ đi mũi V, 2 mũi nửa kép chung chân. Mình vừa đi như thế này là mình tính một mũi này các bạn. Rồi bây giờ chúng ta, quan trọng là các bạn nẹp cái sợi cước này vào để cho cái phần thân túi nó được đứng, nó đẹp ha. Các bạn nẹp vào. Bây giờ mình tính một mũi rồi, các bạn quấn chỉ nè. Đâm kim vào chính cái chân mũi các bạn vừa đi vừa trượt qua luôn đó, kết vòng đó. Rồi các bạn kéo lên. Các bạn nhớ là nẹp cái sợi chỉ màu xanh này theo luôn. Ở phần đầu này nó hơi lượm thượm là các bạn sẽ nẹp cái sợi chỉ màu xanh, đầu sợi chỉ màu xanh, đầu sợi chỉ màu đen và sợi cước, nên nó hơi lượm thượm nha. Rồi chúng ta đi nè. Các bạn sẽ đâm kim xuống nè. Ở phía sau nè, các bạn nẹp 3 sợi này vào và sợi cước nữa. Rồi các bạn kéo lên nè. Sau đó quấn chỉ kéo qua. Là các bạn đi được một mũi V rồi nè. Tiếp tục. Rồi bây giờ chúng ta đi thông thả thôi. 2 mũi nửa kép chung chân. Mũi nửa kép thứ nhất. Mũi nửa kép thứ hai. Tiếp tục. Mũi nửa kép thứ nhất.
mũi nửa kép thứ hai. Rồi tương tự như vậy thì các bạn đi xong vòng 2 này chúng ta sẽ có 20 mũi nửa kép ha. Khi các bạn đi được 8 mũi V rồi thì các bạn lấy cái đầu của sợi cước các bạn kéo qua và mình nẹp cho nó tròn lại luôn ha. Rồi. Đây còn 2 mũi V nữa. Mũi V thứ nhất. Khi các bạn đi được 8 mũi V rồi nè thì còn 2 mũi V nữa, các bạn sẽ kéo cái đầu của sợi cước qua, mình nẹp vào cho nó tròn lại ha. Rồi chúng ta đi nè. Mũi nửa kép thứ nhất. Mũi nửa kép thứ hai. Rồi là mũi V thứ 9 rồi đó các bạn. Mũi nửa kép thứ nhất, mũi nửa kép thứ hai và cũng là mũi cuối cùng thì các bạn nối chỉ như thế này. Cũng kéo chỉ lên nhưng mà các bạn sẽ kéo cái sợi chỉ màu xanh qua. Rồi, lúc này các bạn sẽ kết vòng như thế này. Gỡ đầu chỉ ra. Gỡ kim ra chứ, nói nhầm các bạn. Rồi ở vị trí này nè các bạn, do mình tính cái phần này là một mũi nửa kép nên chúng ta sẽ đâm kim vào vị trí này nè. Đây. Các bạn đâm kim qua 2 sợi nha. Đây nè. Rồi các bạn sẽ đâm kim từ ở bên trong ra. Kéo cái đầu của sợi chỉ màu xanh qua. Rồi các bạn cũng đâm kim từ ngoài vào lại. Y cái ở vị trí đó. Các bạn đâm kim từ ngoài vào. Kéo lên. Sau đó các bạn kéo chỉ qua rồi lên một bính là các bạn tính một mũi nửa kép. Lúc này các bạn lại nẹp cái sợi chỉ màu đen vào và cái sợi cước vào và mình đi ha. Ở vòng 3 thì các bạn sẽ đi 1X, 1V. Bây giờ các bạn đi mũi này là mình tính một mũi X rồi. Bây giờ các bạn sẽ đi một mũi V nè. Mũi nửa kép thứ nhất nè. Mũi nửa kép thứ hai chung chân là các bạn đã có 1X, 1V. Tiếp tục. Một X. Rồi tới 1V nè các bạn. 2 mũi nửa kép chung chân. Ở phần đầu chỉ dư này các bạn cắt bỏ nha. Cái đầu của sợi cước á. Tiếp tục các bạn sẽ đi lặp lại 1X, 1V. 2 mũi nửa kép chung chân và trong quá trình đi thì các bạn nẹp cái sợi cước và cái sợi chỉ màu đen vào. Tương tự như vậy, chúng ta đi đến cuối hàng nha các bạn. Rồi đến cuối vòng 3 thì các bạn mũi cuối cùng thì các bạn cũng quấn chỉ kéo lên nhưng mà các bạn sẽ kéo cái sợi chỉ màu đen qua nha. Rồi. Tương tự như ở vòng 2 nè thì các bạn sẽ đâm kim qua cái phần này nè, cái mũi đầu tiên nè. Lúc nãy ở vòng 2 thì nó màu đen hơi tối, vòng 3 này các bạn lưu ý nè. Mình sẽ kết vòng vào ở vị trí này nè. Đây. Cái này là mình đâm kim qua 2 sợi đó nghe các bạn. Rồi. Bây giờ các bạn sẽ đâm kim từ trong ra nè. Đó, thì đâm kim cái vị trí mình vừa ở ngoài vào cho các bạn thấy rõ đó. Bây giờ mình bắt đầu làm nè. Các bạn đâm kim từ trong ra, kéo cái đầu của sợi chỉ màu đen á, các bạn kéo qua hen. Rồi, các bạn lại
đâm kim từ ngoài vào, kéo sợi chỉ lên. Mình đi như một mũi đơn vậy đó các bạn kéo chỉ qua. Rồi sau đó lên một bính. Cái bính các bạn lên này nè, chút xíu nữa mình sẽ kết vòng vào ở vị trí một bính các bạn vừa lên đó. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ lên vòng 4. Ở vòng 4 này thì các bạn sẽ đi là 2x1v. Mũi đầu tiên là các bạn đi 1x rồi. Mũi thứ hai là các bạn đi thêm một mũi x nữa nè. Và lúc này các bạn nẹp cước và cái sợi chỉ màu xanh vào. Một mũi x thứ hai rồi đó. Bây giờ các bạn sẽ đi mũi V nè. 2 mũi nữa kép chung chân nè. Rồi chúng ta lặp lại 1x nè, 2x nè và mũi V. Tương tự như vậy thì mình thao tác đến cuối hàng nha các bạn. Rồi khi các bạn kết thúc vòng 4 thì các bạn cũng sẽ cái mũi cuối cùng đó, các bạn kéo cái sợi chỉ màu xanh qua. Rồi. Các bạn gỡ kim ra nè. Mình cũng đâm kim từ trong ra ở vị trí này nha các bạn. Màu đen hơi khó thấy. Đây. Các bạn kéo cái đầu của sợi chỉ màu xanh qua. Rồi mình đâm kim từ ngoài vào. Nẹp luôn cước và cái sợi màu đen vào. Kéo qua và lên một bính. Là các bạn đã tính một mũi nữa kép nè. Tiếp tục các bạn sẽ đi ở vòng này là vòng thứ 5. Thì các bạn sẽ đi là 3x1v. Bây giờ mình đi 1x rồi. Tiếp tục x thứ hai nè. Mũi x thứ 3. Rồi các bạn sẽ đi mũi V. 2 mũi nữa kép chung chân. Chúng ta lặp lại 3x1v. Rồi, mình lặp lại như vậy đến cuối hàng nha các bạn. Đến cuối vòng 5 thì các bạn cũng kết vòng. Y như những cái vòng chúng ta vừa đi, các bạn kéo cái sợi chỉ màu đen qua. Rồi gỡ kim ra. Các bạn sẽ kết ở vị trí này nè. Đây. Rồi mình sẽ đâm kim từ trong ra nha các bạn. Kéo cái đầu của sợi chỉ màu đen qua. Rồi các bạn đâm kim từ ngoài vào cùng vị trí đó. Kéo sợi chỉ lên. Kéo qua và lên một bính. Rồi tiếp tục mình đi vòng 6. Vòng 6 thì các bạn sẽ đi là 4x1v. Mình vừa thao tác xong một mũi nửa kép. Rồi các bạn sẽ đi 4 mũi nửa kép nữa. Có nghĩa là 4 mũi x đó. Mũi nửa kép thứ hai nè. Các bạn nhớ nẹp cước và cái sợi chỉ màu xanh vào nha. Mũi nửa kép thứ 3. Mũi nửa kép thứ 4. Rồi các bạn sẽ đi mũi V. 2 mũi nữa kép chung chân. Rồi tương tự như vậy chúng ta sẽ lặp lại nha các bạn. 4x1v, 4x1v. Rồi sau khi đến cuối vòng 6 thì các bạn cũng kết vòng. Các bạn kéo cái sợi chỉ màu xanh qua. Gỡ kim ra. Các bạn sẽ đâm kim từ bên trong ra. Và các bạn kéo đầu sợi chỉ màu xanh qua. Rồi đâm kim từ ngoài vào. Các bạn nẹp cước và sợi chỉ màu đen vào luôn. Lên một bính. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi vòng 7. Vòng 7 thì các bạn sẽ đi 5x1v. Mình vừa đi là 1x nè. Các bạn đi mũi thứ hai nè.
mũi thứ ba, mũi nửa kép thứ tư, mũi nửa kép thứ năm, và các bạn sẽ đi 2 mũi nửa kép chung chân. Rồi tương tự như vậy chúng ta nhịp nhàng lặp lại 5x1. Sau khi kết hàng số 7 thì giống như những hàng chúng ta vừa kết rồi, bây giờ các bạn lên hàng số 8 ha. Hàng số 8 thì các bạn sẽ đi là 6x1V. Mình vừa kết hàng xong mình đi một mũi này tính là một mũi nửa kép đó các bạn. Rồi chúng ta đi thêm nè 5 mũi x nữa là thành 6 mũi x ha. Mũi nửa kép hết nha các bạn. Mũi nửa kép thứ hai nè, rồi mũi nửa kép thứ ba, mũi nửa kép thứ tư, mũi nửa kép thứ năm, mũi nửa kép thứ 6. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi mũi về 2 mũi nửa kép chung chân. Tương tự như vậy chúng ta lặp lại là 6x1V. Đến cuối vòng 8 thì các bạn kết vòng và chúng ta lên vòng 9. Vòng 9 các bạn sẽ đi là 7x1V. Khi kết vòng là các bạn đã được 1x rồi ha, 2x nè. 3x, 4x, 5x, 6x, 7x. Rồi các bạn sẽ đi mũi V nè, 2 mũi nửa kép chung chân. Rồi chúng ta lặp lại 7x1V đến cuối vòng nha các bạn. Kết thúc vòng 9 lên vòng 10. Vòng 10 các bạn sẽ đi 8x1V. Các bạn kết vòng là mình đã được 1x rồi. Giờ chúng ta đi tiếp nè. Mũi nửa kép thứ hai nè. Mũi nửa kép thứ ba. Mũi nửa kép thứ tư. Mũi nửa kép thứ năm. Mũi nửa kép thứ 6. Mũi nửa kép thứ 7. Mũi nửa kép thứ 8. Mũi nửa kép 2 mũi nửa kép chung chân. Rồi. Các bạn lặp lại 8x1V đến cuối vòng ha. Khi các bạn đi hàng số 10 là màu đen xong các bạn lên hàng số 11 luôn. Chúng ta đi hàng số 11 là 9x1V. Và khi thao tác xong thì các bạn thao tác thêm một mảnh giống hệt như vậy nữa ha. Sau khi các bạn thao tác xong 2 mảnh thì chúng ta sẽ đi cái phần hông túi ha. Rồi mình thao tác cái phần hạt bắp nha các bạn. Các bạn tạo vòng tròn ma thuật nè, sau đó các bạn sẽ gầy lên 86 bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Đã được một hàng 86 mũi đơn rồi các bạn. Bây giờ các bạn xoay lại mình sẽ đi mũi hạt bắp ha. Trước tiên các bạn lên một bính và đầu hàng các bạn đi 2 mũi đơn. Mũi đơn thứ nhất, mũi đơn thứ hai. Rồi bây giờ mình đi mũi hạt bắp này các bạn. Các bạn quấn chỉ, đâm kim vào chân mũi tiếp theo nè. Quấn chỉ kéo lên. Trên kim có 3 sợi, các bạn quấn chỉ kéo qua 2 sợi. Rồi chúng ta tiếp tục quấn chỉ. Đâm kim vào chân mũi đó luôn. Kéo lên. Các bạn lúc này thấy lúc này trên kim có 4 sợi ha, mình quấn chỉ kéo qua 2 sợi. Rồi tiếp tục quấn chỉ, đâm kim vào chân mũi tiếp, chung chân mũi đó luôn. Lúc này trên kim có 5 sợi, các bạn quấn chỉ kéo qua 2 sợi. Rồi tiếp tục quấn chỉ, đâm kim vào chân mũi, chung chân mũi đó luôn, có nghĩa là mình sẽ đâm kim vào cái chân mũi mà mình tạo hạt bắp đó, các bạn sẽ đi 4 mũi chung chân ha. Bây giờ các bạn quấn chỉ kéo qua 2 sợi. Rồi còn lại trên kim là 5 sợi thì các bạn sẽ quấn chỉ kéo hết qua. Sau đó các bạn sẽ đâm kim vào chân mũi tiếp theo nữa. Các bạn đi 3 mũi đơn liên tục. Mũi đơn thứ nhất nè, mũi đơn thứ hai, mũi đơn thứ ba. Rồi cái phần này nè các bạn là mình đã tạo được một hạt bắp. Tiếp tục mình tạo một hạt bắp tiếp theo nè. Các bạn quấn chỉ ha, đâm kim vào chân mũi tiếp theo sau khi mà đi 3 mũi đơn rồi đó. Quấn chỉ kéo lên. Trên kim có 3 sợi, mình quấn chỉ kéo 2 sợi. Tiếp tục quấn chỉ, đâm kim vào chân mũi đó tiếp luôn. Kéo lên. Trên kim có 4 sợi, các bạn quấn chỉ kéo qua 2 sợi. Quấn chỉ tiếp,
đâm kim vào chung chân mũi đó luôn. Các bạn kéo lên. Lúc này trên kim có 5 sợi, các bạn quấn chỉ kéo qua 2 sợi. Rồi tiếp tục quấn chỉ, đâm kim vào chân mũi chung chân đó luôn, các bạn kéo lên. Lúc này trên kim có 6 sợi, các bạn quấn chỉ kéo qua 2 sợi. Rồi, bây giờ trên kim còn 5 sợi nè. Các bạn quấn chỉ kéo hết qua 5 sợi đó luôn. Rồi, tiếp tục các bạn sẽ đi 3 mũi đơn tiếp theo, mỗi mũi một chân. Mũi đơn thứ nhất nè, mũi đơn thứ hai nè, mũi đơn thứ ba. Rồi, các bạn đã được 2 hạt bắp và khoảng cách giữa 2 hạt bắp là 3 mũi đơn. Rồi chúng ta lại tạo hạt bắp tiếp theo. Rồi, tương tự như vậy thì các bạn đi đến cuối hàng chúng ta sẽ gặp nhau ha. Rồi, sau khi các bạn đi đến cuối hàng thì mình còn 2 mũi đơn ha. Rồi, chúng ta đi tổng cộng là một hàng 21 hạt bắp như thế này nè các bạn. Rồi, bây giờ các bạn lên một bính ha. Mình xoay lại. Mình đi một hàng mũi đơn gồm 86 mũi đơn. Ở vị trí các bạn kéo hạt bắp thì cái mũi này nó hơi dài ra nè, các bạn thấy không? Khi mình đi thì nó sẽ đi một hàng mũi đơn này để nó ổn định lại. Đây các bạn thấy ở ngay vị trí mình kéo cái mũi hạt bắp lên, cái mũi nó rất là dài ra. Bây giờ các bạn đi hàng mũi đơn này để nó cân đối lại. Rồi chúng ta thao tác đến cuối hàng nha các bạn. Rồi sau khi các bạn đi một hàng mũi đơn, 86 mũi đơn. Rồi bây giờ các bạn xoay lại mình đi mũi hạt bắp, nhưng đầu hàng các bạn sẽ đi là 4 mũi đơn để cho hạt bắp nó nằm ở giữa xen kẽ với cái hàng ở dưới nha các bạn. Rồi chúng ta đi nè. Mũi đơn thứ nhất, mũi đơn thứ hai, mũi đơn thứ ba, mũi đơn thứ tư. Rồi các bạn đi mũi hạt bắp xen kẽ ở giữa. Mình đi 4 mũi chung chân kéo lên chờ. Rồi trên kim có 5 sợi thì các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Rồi mình lại tiếp tục đi 3 mũi đơn, 1 mũi hạt bắp, 3 mũi đơn, 1 mũi hạt bắp. Chúng ta lặp lại y như vậy đến cuối hàng nha các bạn. Rồi, trên kim có 5 sợi thì mình quấn chỉ kéo hết qua và tiếp tục như vậy chúng ta lặp lại đến cuối hàng nha các bạn. Khi các bạn đi đến cuối hàng hạt bắp thứ hai thì cuối hàng thì các bạn còn 4 mũi đơn nha, 1 2 3 4 nè. Sau đó mình quay lại đi một hàng mũi đơn, 86 mũi đơn. Rồi các bạn lên hàng hạt bắp thứ ba. Hàng hạt bắp thứ ba giống hệt hàng hạt bắp thứ nhất. Rồi sau đó các bạn đi một hàng mũi đơn nữa là chúng ta đã hoàn thành. Là mình đi 3 hàng hạt bắp và 4 hàng mũi đơn xen kẽ nhau nha các bạn. Rồi chúng ta cắt chỉ ha. Rồi bây giờ mình ráp vào nha các bạn. Các bạn sẽ chia cái phần mà ngay vị trí mình kết vòng đó, các bạn đánh dấu ở giữa nè. Sau đó các bạn đếm 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Các bạn đánh dấu vào ở vị trí này. Rồi các bạn đếm ngược lại bên tay phải của mình. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Rồi các bạn cũng đánh dấu vào đây. Chúng ta cũng đánh dấu mảnh còn lại y như vậy các bạn. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Rồi các bạn sẽ ráp vào ha. Số mũi ở phần thân túi và phần hông túi bằng nhau nha các bạn. Rồi khi các bạn định vị xong thì chúng ta sẽ đi ha. Các bạn sẽ đi mũi trượt. Mình gỡ kim đánh dấu ra. Các bạn sẽ đâm kim một sợi ở phần thân và một sợi ở phần hông túi nè. Các bạn kéo chỉ trượt lên. Ở phần đầu này mình buộc chắc lại luôn nha các bạn. Rồi. Ở mũi tiếp theo thì các bạn sẽ đâm kim một sợi ở phần phần thân, một sợi ở phần hông. Rồi. Kéo chỉ lên. Rồi tương tự như vậy thì các bạn sẽ đi một sợi ở phần thân, một sợi ở phần hông. Các bạn kéo chỉ trượt lên luôn. Một sợi ở phần thân, một sợi ở phần hông. Các bạn kéo chỉ trượt lên. Rồi tương tự như vậy thì chúng ta đi tròn vòng nha các bạn. Số mũi bằng nhau nên chúng ta cứ thong thả đi. Rồi chúng ta vừa ráp xong phần thân túi và hông túi. Bây giờ mình sẽ đi phần nắp túi nha các bạn. Rồi bây giờ mình tiến hành làm phần nắp nha các bạn. Mình tạo vòng tròn ma thuật. Sau đó các bạn gầy lên 21 bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Rồi các bạn lên một bính nữa, xoay lại. Các bạn đi một hàng 21 mũi đơn. Các bạn đâm kim vào cái sợi vắt ngang nè. Rồi chúng ta đi đến cuối hàng nha các bạn. Rồi các bạn đi được một hàng 21 mũi đơn rồi, các bạn lên một bính, chúng ta xoay lại, mình đi hàng mũi hạt bắp. Trước tiên thì các bạn sẽ đi 2 mũi đơn đầu hàng. Rồi chúng ta sẽ đi mũi hạt bắp. Các bạn sẽ đi y như cái phần hông túi. Mình quấn chỉ kéo qua chờ. Các bạn đi chung chân 4 mũi nha. Mũi thứ nhất nè, mũi thứ hai, mũi thứ ba, mũi thứ tư. Thì trên kim có 5 sợi, các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Rồi chúng ta đi 3 mũi đơn. Mũi đơn thứ nhất, mũi đơn thứ hai, mũi đơn thứ ba. Rồi chúng ta lại đi mũi hạt bắp tiếp. Các bạn đi như vậy đến cuối hàng thì chúng ta có 5 cái hạt bắp, và cuối hàng mình đi thêm 2 mũi đơn nữa nha các bạn. Rồi sau khi các bạn đi hàng mũi hạt bắp xong, chúng ta xoay lại và các bạn đi 21 mũi đơn. Rồi mình lại đi hàng hạt bắp. Thì hàng hạt bắp thứ hai thì các bạn đi từ đầu vào, chúng ta đi 4 mũi rồi các bạn đi 4 hạt bắp ha, xen kẽ so với hạt bắp ở dưới. Rồi tương tự như vậy thì chúng ta đi hàng hạt bắp, hàng mũi đơn, hàng hạt bắp, hàng mũi đơn. Rồi chúng ta đi tổng cộng là 1, 2, 3, 4, 5. 5 hàng hạt bắp, 5 hàng mũi đơn xen kẽ nhau. Rồi đến đây chúng ta bắt đầu giảm mũi này các bạn. Các bạn sẽ đi ở đầu hàng là 2 mũi đơn chụm đầu. Rồi các bạn lên một bính rồi chúng ta sẽ đi nè. Mũi đơn thứ nhất nè. Mũi đơn thứ hai. Các bạn kéo lên chờ và sau đó chúng ta sẽ kéo chỉ qua là các bạn đã giảm một mũi. Và cuối hàng chúng ta cũng giảm một mũi, còn các mũi ở giữa thì các bạn sẽ đi mỗi mũi một chân bình thường ha. Rồi chúng ta đi đến cuối hàng mình sẽ tiếp tục giảm mũi nữa các bạn. Rồi đầu hàng giảm, bây giờ đến cuối hàng các bạn cũng sẽ giảm 2 mũi đơn chụm đầu.
Rồi các bạn lên một bính xoay lại nè. Các bạn sẽ đi là 3 mũi đơn. Mũi đơn thứ nhất, mũi đơn thứ hai, mũi đơn thứ ba. Rồi các bạn sẽ đi mũi hạt bắp nè. Rồi chúng ta đi 3 mũi đơn. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ đi ở cái hàng này chúng ta đi 4 mũi hạt bắp nha các bạn. Rồi sau khi các bạn đi 4 hạt bắp, bây giờ quay lại mình sẽ đi một hàng mũi đơn mà các bạn cũng sẽ giảm một mũi ở hai đầu. Các bạn đâm kim xuống, quấn chỉ kéo lên chờ, đâm kim xuống, quấn chỉ kéo lên chờ, rồi các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Còn lại những mũi bên trong thì các bạn sẽ đi mỗi mũi một chân. Đến cuối hàng thì các bạn cũng sẽ giảm mũi giống như đầu hàng như thế này. Rồi đến cuối hàng các bạn cũng sẽ giảm mũi ha. Rồi chúng ta lên một bính xoay lại nè. Bây giờ các bạn đi 1, 2, 3, 4 mũi đơn. Rồi các bạn đi hạt bắp, có nghĩa là ở hàng này các bạn sẽ đi còn 3 hạt bắp thôi. Đầu hàng các bạn đi 4 mũi nè. 1, 2, 3, 4. Rồi bắt đầu các bạn đi hạt bắp. Rồi tương tự như vậy chúng ta đi đến cuối hàng nha các bạn. Rồi các bạn đến cuối hàng chúng ta lên một bính và xoay lại, các bạn cũng sẽ giảm mũi. Bắt đầu từ hàng thứ 6 mũi đơn các bạn là chúng ta sẽ giảm mũi ở hai đầu. Nhưng ở hàng hạt bắp thì các bạn không có giảm mũi nha. Các bạn đi cái hàng hạt bắp thì chúng ta không giảm. Bắt đầu từ hàng thứ 6 mũi đơn, đây các bạn tính nè. Hàng mũi đơn thứ nhất nè, mũi đơn thứ hai, mũi đơn thứ ba, mũi đơn thứ tư, mũi đơn thứ năm. Rồi bắt đầu mũi đơn thứ 6 là các bạn giảm nè. Mũi đơn thứ 6 nè, mũi đơn thứ 7 nè. Và bây giờ mình đang lên hàng mũi đơn thứ 8 này các bạn. Các bạn xoay lại bắt đầu các bạn giảm mũi nè. Hàng mũi đơn mình mới giảm mũi nha các bạn, còn hàng mình đi mũi hạt bắp thì chúng ta không có giảm. Mình đang ở hàng mũi đơn thứ 8 nè. Đây, bây giờ chúng ta sẽ đi hàng hạt bắp thứ 8 nha các bạn. Ở đầu hàng thì các bạn sẽ đi một mũi đơn. Rồi chúng ta mới đi hàng hạt bắp thì ở hàng hạt bắp thứ 8 thì các bạn cũng đi 3 hạt bắp nha. Rồi chúng ta thao tác đến cuối hàng nha các bạn. Các bạn đi 3 hạt bắp ở hàng hạt bắp thứ 8 xong, đến cuối hàng thì còn 3 mũi đơn. 4 mũi đơn các bạn. 1, 2, 3, 4. Rồi bây giờ các bạn xoay lại, giảm mũi nè. Ở hàng mũi đơn là mình phải giảm mũi nha các bạn. Các bạn lên một bính. Rồi bắt đầu mình giảm mũi. 2 mũi đơn chụm đầu. Còn lại những mũi bên trong thì các bạn sẽ đi mỗi mũi một chân. Sau khi các bạn đi hàng mũi đơn thứ 9 xong thì các bạn sẽ đi hàng hạt bắp. Ở vị trí này các bạn chỉ còn 2 hạt bắp thôi ha. Đầu hàng thì chúng ta sẽ đi 2 mũi đơn. Mũi đơn thứ nhất, mũi đơn thứ hai, sau khi các bạn đi hàng mũi đơn thứ 9 xong, chúng ta sẽ đi hàng hạt bắp thứ 9. Ở hàng thứ 9 này các bạn chỉ đi 2 hạt bắp thôi nha các bạn. Đầu hàng mình sẽ đi 3 mũi đơn. Rồi bắt đầu các bạn sẽ đi mũi hạt bắp. Các bạn đi hàng mũi đơn thứ 10 thì chúng ta cũng giảm mũi ở hai đầu ha. Bây giờ mình lên hàng hạt bắp thứ 10 chỉ còn một hạt bắp thôi các bạn. Nhưng ở phần này thì các bạn sẽ tiếp tục giảm mũi ở hai đầu tiếp. Rồi, các bạn sẽ đi 2 mũi chụm đầu. Rồi chúng ta đi 2 mũi đơn. Rồi mình mới đi mũi hạt bắp.
Và cuối hàng thì các bạn cũng sẽ giảm mũi. Còn 2 mũi mình đi chụm đầu tiếp. Rồi các bạn lên một bính. Các bạn xoay lại nè. Mình đi. Các bạn sẽ giảm mũi ở 2 đầu tiếp. Còn lại những mũi bên trong thì các bạn sẽ đi mỗi mũi một chân. Và cuối hàng các bạn cũng sẽ giảm mũi tiếp. Rồi các bạn lên một bính, mình đi thêm một hàng mũi đơn cuối cùng nữa. Các bạn giảm mũi ở 2 đầu nữa. Các bạn đi hàng mũi đơn cuối cùng. Bây giờ mình sẽ đi đường viền xung quanh cái phần nắp túi như thế này. Rồi các bạn lên một bính. Bắt đầu các bạn sẽ đi vào ở vị trí này nè các bạn. Cái sợi vắt ngang của hàng mũi đơn đó, các bạn đi một mũi nè. Đến đây nè. Cái phần mà cái hàng hạt bắp đó, các bạn đi một mũi thứ hai nè. Rồi đến mũi đơn. Rồi mũi hạt bắp. Mũi đơn. Rồi chúng ta đi tương tự như vậy đến phần gốc này nè. Các bạn sẽ đi 2 mũi đơn chung chân ở phần gốc này ha. Và mình đi xung quanh đây đến phần gốc này mình cũng sẽ đi 2 mũi đơn chung chân. Rồi các bạn đi tiếp tục như vậy đến cuối hàng. Chúng ta gặp nhau ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ gắn cái khóa sập vào ha. Các bạn sẽ gắn cái phần mà mình gài vào đó là ở giữa nè. Rồi. Sau đó các bạn gắn vào cái phần nắp này rồi mình mới điều chỉnh nha. Rồi khi các bạn ướm vào như thế này xong chúng ta mới kết ở phía sau nha các bạn. Rồi mình dùng kim khâu len. Các bạn sẽ kết vào nè. Mình kết một đường ngang như thế này nha các bạn. Rồi các bạn gắn phần nắp xong chúng ta sẽ đi phần quai ha. Rồi ở phần quai này thì các bạn sẽ đi quay tròn. Các bạn sẽ gầy lên là 7 bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rồi các bạn xoay lại nè. Các bạn sẽ đi 7 mũi đơn. Các bạn quấn chỉ kéo lên nè. Mình đâm kim qua chân mũi đầu tiên. Các bạn kéo chỉ lên và đi mũi đơn đầu tiên. Sau đó các bạn đánh dấu ở vị trí mũi đầu tiên nè. Tiếp tục các bạn đi thêm 6 mũi đơn nữa. Mũi đơn thứ 2. Mũi đơn thứ 3. Mũi đơn thứ 4. Mũi đơn thứ 5. Mũi đơn thứ 6. Mũi đơn thứ 7. Rồi, bây giờ các bạn sẽ gỡ kim đánh dấu ra nè. Các bạn thấy cái mũi đơn của mình như thế này nè. Thì lúc này các bạn sẽ lên vòng 2, các bạn sẽ đâm kim vào đây nè. Mũi đơn đi lên thì sẽ có hình chữ A nè, cái sợi vắt ngang nè và 2 sợi hai bên nè các bạn thấy nè. Đó, cái sợi vắt ngang rồi 2 sợi nó đi xuống hình chữ A. Đó thì chúng ta sẽ đâm kim qua cái sợi này nè các bạn, cái sợi mà tạo thành chữ A đó. Các bạn đâm kim vào đây. Đây nè. Rồi, các bạn gỡ kim đánh dấu ra. Mình đi mũi đầu tiên của hàng thứ 2 nè. Rồi các bạn đánh dấu trở lại. Rồi tương tự như vậy thì các bạn cũng sẽ đi cái sợi, 2 sợi để tạo thành hình chữ A nè. Thì các bạn đi cái sợi ở phía sau á ha. 2 mũi nè. 3 mũi. 4. 5. 6.
và 7 nè. Rồi, lên hàng thứ 3, các bạn gỡ kim đánh dấu ra nè. Tiếp tục. Mũi thứ nhất, các bạn đánh dấu trở lại. Mũi thứ hai. Mũi thứ ba. Mũi thứ tư. Mũi thứ năm. Mũi thứ 6 và mũi thứ 7 là hàng thứ 3 rồi đó các bạn. Các bạn gỡ kim đánh dấu ra. Rồi, chúng ta sẽ lên hàng thứ tư ha. Đây, các bạn đâm kim qua sợi này nè. Các bạn cứ hình dung như thế này, mình để như thế này nè, là những cái mũi đơn nó tạo như thế này nè. Đây là hai cái sợi xéo xuống tạo thành chữ A và cái sợi vắt ngang. Sợi vắt ngang là hai sợi xéo xuống nè. Thì mình đâm kim qua cái sợi phía sau đó là chúng ta đi. Nếu các bạn quen thì chúng ta cứ đi khỏi cần kim đánh dấu. Còn nếu mà các bạn chưa quen thì chúng ta dùng kim đánh dấu để nó bị thiếu mũi ha. 1-2 hàng đầu hơi khó đi, nhưng những hàng sau nó đã có hình thành sẵn cái khoảng như thế này, chúng ta dễ đi lắm các bạn. Đây, các bạn nhìn nè, có khoảng trống là mình đâm kim xuống rồi, kéo lên. Đây. Rồi tương tự như vậy thì các bạn đi có độ dài khoảng 40 cm ha. Rồi, đã xong phần quai này các bạn. Bây giờ mình sẽ kết vào. Các bạn kết vào hai bên túi như thế này. Xong rồi đó các bạn, mình vừa hướng dẫn xong phần móc chiếc túi tròn phối hai màu, có phần nắp và phần hông túi là những mũi hạt bắp rất xinh đó các bạn. Các bạn hãy nhanh tay chọn màu chỉ mà mình yêu thích để thao tác một em túi, bổ sung vào bộ sưu tập túi của mình nhé. Mình chúc các bạn móc thành công. Cảm ơn các bạn đã xem video.